Chào mọi người nhé. Hôm nay có con Juji Juicy này của khách Hà Nội nhé. Anh sửa chỗ mình quen này nên là anh tin tưởng anh gửi qua. Con này trong tình trạng nhé, tình trạng khách báo là sống cơm, nên là mình cũng đoán với khách hàng là con này chắc là cắm nhầm 220 là bảo anh ấy điện lại cho vợ, thì vợ báo là con này bị cắm nhầm, sau đó cắm cơm không không chín nhé các bạn nhé. Đây mình thử ghim lại điện này xem nó có lên không. Vẫn bấm nấu được nhé. Xem là nó có nấu ăn dòng được không này, mà nó báo mà khách báo sống cơm nhé. Quạt có quay nhé. Có ăn dòng 10A nhé, mà cơm sống nhé các bạn nhé. Đây con này các bạn nhìn này, mặt khiển có hiện tượng là đen màn nhé. Cái đen màn này thì mình vừa check qua rồi. Cái này vừa check qua này, xoong thì chắc khả năng dùng khá là lâu rồi. Mình bảo mua cái nồi mới nhưng mà anh đấy anh bảo mà sửa cho anh. Đây các bạn nhìn này, nồi bị rơi này, nên là nó bị móp méo, nên là nó bị phì hơi ra nhá các bạn nhé. Cái này là mình chỉ cần gõ lại thôi, lắn lại này là cân nhá. Sẽ đi gõ lại và mình sẽ tháo ra, mình xử lý xem là bị làm sao, nó bị sống nhá. Ăn dòng 10A đủ dòng nhá, đủ dòng để nấu cái nồi này đấy. Đây mình đã ra lấy búa, mình quay vài quay này. Các bạn cứ kê cái mặt này xuống đất, xuống xuống cái ghế hay là cái vật liệu bằng gỗ nhá. Mình úp này xuống, mình gõ vào cái rìa này là nó bằng lại là ok nhá. Mình tháo thực tế ra xem nó bị sao mà khách hàng báo là nó sống nhá. Sống cơm thì cái dòng Juji Juicy này nó vẫn khi sống cơm nha các bạn nhé. Nó không như những cái dòng nồi cơm điện, mâm nhiệt, hay những cái nồi cơm điện tử của các hãng Việt Nam hay là nồi tàu nhé. Nó rất dễ sống cơm, nhưng nồi Nhật thì sống cơm thì nó chỉ có trên một số modem như kiểu nồi Hitachi. Nhiều khi mình cắm điện cái bến áp mình công suất nấu không đủ nha các bạn nhé. Không đủ là lên nhiều khi là nấu cơm nó hay bị sống cơm. Chứ còn bình thường mấy cái loại nồi này thì do menu mình nhiều khi mình chọn vào cái chế độ nấu gạo sinh thái nhé. Gạo sinh thái thì nó nấu cái chế độ nấu tiết kiệm đấy các bạn. Nhưng là cơm nó sẽ không ngon. Các bạn nên tắt bỏ cái chế độ nấu tiết kiệm đi, hoặc là cái chế độ eco nhé. Chế độ eco là cái chế độ nấu trên cái nồi Toshiba ấy. Mình nồi đã tiết kiệm điện rồi, nên là có nấu thêm cái chế độ nấu có ăn nhiều điện hơn thì nó cũng không đáng bao nhiêu cả. Nên là các bạn cứ chọn cái chế độ nấu cơm ngon nhất này. Có thời gian thì mình cứ chọn chế độ nấu cơm dài thì bao giờ nó sẽ ngon hơn. Dài cái thời gian ủ cơm, thời gian nấu cơm nó sẽ ngon hơn nhá. Này, nấu cơm nó bị phì hơi này, các thứ này nó chảy xuống này. Lồm này các bạn nhìn này. Nước này là mùa lồm nhá. Lồm nó ướt đấy. Lồm ướt nó phì hơi, lồi nó phì hơi, nó chảy xuống. Những cái nồi như này thực ra nếu mà các bạn chưa ăn nồi cơm cao tần bao giờ thì với những con nồi Juji Juicy này, các bạn cũng đã nấu cơm đã khá là ngon này. Khi mình đã ăn cái nồi cơm bãi, những cái nồi cơm ở những dòng phân khúc cao, thì những cái nồi cơm cấp thấp này thì lại sẽ cảm giác cơm rất là chán nhé. Nên tại sao mà nhiều khi mình đang ăn những cái nồi cơm bình thường, mình chuyển sang nồi cao tần đã thấy cơm nó rất là ngon rồi.
Con này để mình tháo ra nha, tháo ra thực tế cho nó bị làm sao. Thế vào cắm nhầm, mà cắm nhầm thì mình cũng chưa thấy cái hiện tượng là chạm chập gì nhá. Chắc là mình phải tháo mạch ra mình xem thực tế đó. Con này bị ghim lộn điện các bạn ạ. Ghim lộn điện xong thì nấu cơm nó bị sống. Đây mình thấy bị cháy này. Đây là bị cháy này. Đây. Bị cháy cái này nó cũng không lổ hẳn ra nha các bạn nhé. Thì mình theo mình phán đoán nó sẽ như thế này này. Nó không lổ hẳn này đi nhá. Thì khi bị nấu ấy nó sẽ báo lỗi, thỉnh thoảng nó báo lỗi E06. Nhiều khi mình cứ cắm nồi cơm ở đấy mình không chú ý nên là mình không biết là nó bị làm sao, nên là mình nghĩ nó sống cơm. Đây mình thấy nó đứt một cái đoạn đường mạch này. Đường mạch này nó chỉ vào ZLG thôi. Đây. Cái này thì thực ra nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều nhá. Cái này nó chỉ làm cho mình mất cái bảo vệ ở đây thôi. Mà nó không ảnh hưởng gì đến dòng khi nấu cả, nên mình vẫn thấy cái này ăn 10A nhá. Tại sao nhiều khi Juicy những cái dòng thấp này cắm nhầm thì xong các bạn cắm tiếp là nó vẫn nấu bình thường đó. Nhiều khi không phải đi sửa. Còn nhiều khi trường hợp nó nặng hơn thì mình mới báo E06 hay H04 thì mình phải đi sửa thôi. Con này đang hiện tượng bảo sống cơm. Sống cơm thì mình sẽ kiểm tra lại mạch xem nó có vấn đề vì cắm nhầm không. Vì cắm nhầm mà sau khi cắm nhầm mấy nồi cơm mới bị sống nhá. Nó nấu nó không còn ổn định như là lúc ban đầu nữa. Đây, mình thấy có cả dế này. Nồi kiểu nhiều khi nó bắt đầu mùa lồm ẩm đấy. Lồm ẩm nó gây ra rất nhiều bệnh. Nhiều khi nó ẩm bướt cái mạch nó còn dế đó vẫn không chịu bay đi đây, nó vẫn còn bám trên mạch. Đây nó còn dế này, nó vẫn ở đây này, dùng cho mọi người xem này. Đây đấy, không rõ là cái chỗ nào mà lại vẫn có ở Hà Nội mà vẫn có dế giếc này chui vào đây. Đây màn hình này. Đấy, màn hình hơi nước nó vào đấy. Cái này sau mình xử lý nhanh cho anh nhé, cái màn hình nhìn cho nó rõ nét. Cái này bị sống thì mình sẽ kiểm tra lại xem các đường cảm biến nó xem thế nào. Có thể là cái menu cơm của mình nhá, khi cắm lỗ nó bị reset lại các bạn nhé, reset lại về cái nấu tiết kiệm, nên là cơm nấu nó không còn ngon nha các bạn nhé. Cái này mình check lại thôi, khả năng cao con này chỉ bị reset lại cơm, cái chế độ cơm của nó, nên là nấu cơm nó sẽ không ngon nhé. Đây mình sẽ kiểm tra lại nhé, hết nhé. Cái này trước tiên thì mình sẽ thay tụ bảo vệ nha các bạn nhé. Tụ bảo vệ nó lổ đấy. Con này chắc thì xông nhẹ đây. Xông nhẹ này mình cứ thay đi thôi. Thay và nhớ câu cái đường mạch vào nhá. Câu cái đường mạch đứt vào, không khi mình cứ cắm 220 lần nữa đấy, trả lỗ cho.
Nên là tại sao nhiều khi ở Yoshi các bạn cắm nhầm xong các bạn không đi sửa, sau các bạn cắm nhầm lần nữa thì nó hay bị hỏng lắm. Mình thấy nó vẫn nấu được nên là nhiều khi cũng không để ý đâu. Khi nó bị sống cơm hay nó bị cắm nấu nó bị dài thời gian là khi đó thì mình mới bắt đầu có lỗi mình mới đi sửa. Và khi đi sửa thì thấy thợ báo cắm nhầm thì nhiều khi mình lại bảo ô có cắm nhầm đâu nhỉ, nồi nhà em có bao giờ em cắm nhầm đâu. Nhiều khi cắm nhầm nó vẫn sống này như thế đấy các bạn ạ. Nhiều bác có thắc mắc là tại sao em thay con tủ bảo vệ Panasonic mà không thấy em thay con tủ chống sét nhá, vẫn giá trị 221 nhá. Đây có con chống sét này. Con này hơi khó nhìn chút nhưng mà con này cũng có cùng một giá trị nhá, cũng 7D221. Thực ra hai con này nó tương đương nhau nha các bạn nhé. Các bạn không mua được con xịn thì các bạn cứ lắp con tụ này cũng không vấn đề gì nhá. Mình cũng đã test rất nhiều rồi. Cái giá trị 221K này, 7D221K này. Lắp thoải mái nhé. Không vấn đề gì đâu. Không cứ phải lúc nào cũng phải xịn quá đâu. Vẫn đảm bảo bình thường nhé. Mình làm sao đừng lắp cái tụ cao quá đâu. Tụ nhà sản xuất dùng con 221 thì mình dùng cứ 221 thôi. Còn không có bí quá thì vẫn dùng 241 vẫn ok nhá. Những con đời cao như kiểu Tiger ấy, trên mẫu Tiger đời cao thì vẫn thấy dùng 271 được nhá, nên là các bạn không quá lo lắng nhá. Mình vẫn cứ thay bình thường thôi. Đấy, cái đường mạch đất này, đường mạch đất thì là mình sẽ câu mạch ra nhá, mình đừng lấy cái chân của cái con linh kiện mình nối dài ra nhá. Vì cái bản thân là cái đường mạch này nó rất nhỏ này, để khi cắm nhầm nó lổ nó đứt ra nhé. Các bạn mà để cái đường mạch to quá thì nó sẽ như cái sông ấy, khi nó vỡ đê thì đáng lẽ là nó sẽ chảy vào mà nó đứt, nó kiểu nó ngắt được nhá. Cái đường mạch này nó sẽ ngắt được. Còn khi mình câu cái đường mạch, mình giữ cái chân linh kiện to này mình đặt ra thì lúc đó nó sẽ không nổ được, không nổ, và cái mục đích bảo vệ của nó cũng sẽ không được làm việc đúng cái nhiệm vụ của nó. Nên tại sao mình phải có những cái đoạn cầu chì mình phải thay cầu chì 2A 3A mà không thay cái cầu chì to là như thế nhé các bạn nhé. Con này sống cơm thì mình thấy nó dòng, mà mình thấy dòng ăn 10A rồi nhá, nên là sống cơm thì gần như là khả năng sống cơm thì con này chỉ là do nó reset lại menu. Mình chỉ cần chọn lại cái menu thôi nhá, để mình thay tủ bảo vệ này, mình xử lý cái màn cho anh ấy nhá. Tiện mình sẽ xử lý cái màn lên cho anh ấy. Xoong thì mình gõ lại rồi. Và các bạn có thể nấu thêm chút nữa, mình sẽ chỉ cho các bạn nấu thêm con chở 330 ohm vào đấy, là các bạn nấu cơm nó sẽ chín lục hơn. Dù mình có bị chuyển sang cái chế độ nấu cơm sinh thái, nấu cơm tiết kiệm này, nó sẽ cắt bớt cái quá trình ủ ngâm cơm hay là sưởi đi, làm cho cơm nó không chín ngon nhé. Đã nấu cơm nồi Nhật thì các bạn là nó còn nấu tiết kiệm nữa thì cơm làm sao ngon được, nó đáng ăn bao nhiêu điện đâu. Sợ tốn điện thì các bạn chỉ có bằng cách không nấu cơm cho nó tốn
đỡ hẳn đi. Chứ còn đã dùng nó phục vụ mình mà, đồ nó phục vụ mình thì mình hỏng thì mình sửa thì mình đẻ thôi các bạn. Nên là các bạn cứ yên tâm đi, xử lý luôn, các bạn cứ dùng đi. Hỏng thì đã có anh em thợ xử lý cho các bạn. Bác nào cần Bắc Ninh thì cứ mang qua em sửa này lâu năm rồi. Thì, nhiều khi ở gần nhà có khi nhiều bác không biết đâu, anh em thợ thì anh em quen quá thôi. Này cái này nó bị phì hơi thì mình thay cái mặt phim này đi. Phì hơi hấp hơi đấy. Đấy, những cái mặt như này cạo rất là chắc nhé. Cái này thì mình lại lấy cái dao sắc đây, cái dao trổ đấy mình, này cái dao sắc là mình lấy dao sắc mình làm đây, cái dao đấy mình hay cạo linh tinh này. Đấy mình cạo bình thường ấy. Còn mình muốn cạo dễ thì mình lấy máy sấy mình sấy đi nhá. Các bạn lấy máy sấy và các bạn sấy qua thì làm nhanh mà. Đây mình không có một tí nên là mình lười nên mới sấy nhiều khi nó ồn. Cái này mà mình sống cơm này mình cứ đi đào, đi ngồi xử lý cái sống cơm mà mình không phán đoán ra cái nguyên nhân thì nhiều khi sửa rất là mất thời gian. Mà có khi chả phải do sống cơm đâu, mà do cái chương trình của nó, chương trình nấu nó không chuẩn nhá. Chương trình nấu nó đang ở cái chế độ nấu đấy, mình cần ấy nước. Khi mình chuyển sang cái chế độ khác, mình theo cái thói quen mình vẫn nấu cái lượng nước đấy, mà nó gây ra cơm của mình nó bị thiếu nước khi sinh ra cái cơm nó bị lõi nhé. Các bạn cứ nấu thử như lượng hàng ngày xem. Hàng ngày mình nấu cần lấy nước, mình sẽ nấu bớt một chút nước ấy. Cơm nó vẫn chín nhưng mà nó sẽ bị hiện tượng bị lõi. Cảm giác ăn cái cơm nó bị lõi mà ở giữa nó không chín, thì cái nước nó chưa thấm được vào bên trong cái hạt gạo nha các bạn nhé. Tất cả cái phim dán màn hình này là em đều dán phim mới nhé các bạn nhé. Các bác nào có băn khoăn phim thì các bác cứ nhìn nha, em dùng cái phim chuẩn này, phim mới. Thế làm gì để dùng cái phim cũ làm gì các bác. Cắt dán cho nó mất thời gian này. Cái này mỗi cái nó có cái góc riêng các bác ạ. Nên nhiều khi mình cắt nó phải đúng góc. Đúng góc thì nó ra cái chất của nó, cái màu của nó chuẩn. Mình cứ xoay này. Tại vì cái phim này nó có phim các góc khác nhau. 45, 90, 135 hay gì đấy mình cũng không nhớ lắm đâu. Làm sao cái góc nào mình nhìn thấy nó đẹp nhất đây, trong nhất và sáng nhất thì mình cắt thôi. Không quá cầu kỳ đâu, không khó đâu. Các bác làm lại phim này thì có áp dụng cho rất là nhiều ngành nghề, như kiểu sửa xe máy chẳng hạn. Xe máy làm lại phim, những cái bảng hiển thị công tơ mét mình vẫn làm bình thường mà. Cái đấy mình cũng có thể tự xử lý được. Nhiều khi mình tự xử lý được, không thì mình mang ra cửa hàng họ thợ xử lý được cho các bạn nhé. Còn khi mà mình đã giao cho thợ rồi thì tốt nhất là mình cứ kệ họ làm đi. Tại vì nhiều khi mình có phải là mình biết tháo đâu.
Mà tháo thì nhiều khi không biết tháo là còn lận lành thật là què ấy. Tại vì nhiều khi cái dán màn hình này nó chỉ là một cái thao tác, nó là một cái mình để mình rất là dễ, nhưng mà khi mình để mình tháo ra mình thay cái chi tiết đấy nhá, cái công đoạn tháo mới là công đoạn mà các bạn lấy tiền của các bạn, nên là nhiều khi mình thấy nó dễ thật đấy. Nên tại sao mà người ta lấy vẫn cứ phải lấy công của nó nhé, công cao nhé. Các bạn làm nghề rồi các bạn sẽ thấu hiểu được, làm nghề thì cũng thế thôi, nhìn người khác làm thì bao giờ cũng đơn giản, tại vì bản thân họ đã cũng làm rất là nhiều rồi, cái thao tác của họ hàng ngày này, hàng ngày họ làm này, nên là nó sẽ rất là đơn giản. Quen các cụ rồi chăm hay không bằng tay quen tay rồi thì làm bao giờ nó cũng nhanh nhẹn. Đấy. Xong thế nào lại được cái màn hình nó sáng đẹp rồi là mình lại lắp vào thôi. Cái này mình sửa cơm sống thì mình theo cái phán đoán của mình, rồi mình chịu trách nhiệm với cái phán đoán của mình thôi, nên là không có vấn đề gì cả. Và mình test nhé, test cơm nhé, sau đó mình test cơm lại nó ok là được. Đây, màn hình đấy ok rồi, ngon đét luôn. Thực ra nó không mất bao thời gian đâu, nhưng mà mình cái này là tiện thể mình làm thôi, chứ còn cái nồi này mình lấy tính cái vì thay cái bảo vệ nó cũng chả đáng bao nhiêu cả, mình tiện thể mình làm, mình tháo ra thì mình xử lý cho anh cái màn hình luôn. Mình cứ làm tốt đi, giá cả nó hợp lý, không có khách hàng kêu cả. Còn nhiều cái nó mình thay vào mình phải lấy công cao thì mình phải báo. Còn khi khách hàng quen phong cách hoặc là cái cách sửa của các bạn rồi thì các bạn cứ lấy giá hợp lý là yên tâm, không bao giờ nó mất khách đâu. Đó, thế là ngon lành rồi. Cái này phì hơi thì mình sẽ check phím luôn cho bác khách nhé. Phím nó không có vấn đề gì thì mình không cần thay. Này, các bạn nghe, các bạn thấy nhá, không kêu này. Mặc dù trước đó mình có ấn cho các bạn xem là vẫn ấn được nhá. Đấy. Nhưng nó sẽ phì hơi xong là nó sẽ gây ra rất là nhiều bệnh nhá. Đấy, cái này ấn được này. Đến phím này xem nhá. Lại không được nhá. Nên là nhiều khi các bác gửi đến em một bệnh nhưng mà em làm em phải lấy thêm nhá. Đấy, cái này thì lại ok. Phím đấu này, phím đấu rất rõ ràng là trước đó mình vẫn bấm được các bạn nhé. Đấy, nên là cái này thì em vẫn thay đây. Này em thay hết đây, em không giữ một cách nào cả. Dù một cái có những cái phím nó vẫn còn ok nhá. Em thay đồng loạt luôn, nên các bác sửa bên em yên tâm. Trước giờ em làm được như thế nhá, chứ không phải cứ quay video rồi em mới làm thế nhá. Đảm bảo chất lượng luôn. Mình làm sao để khách hàng xa mà mình khi sửa bên mình làm sao nó không bị quay lại những cái vấn đề vớ vẩn như kiểu về anh sửa chỗ em xong về một thời gian nó lại không bấm được phím. Cái này các bạn có thể làm luôn nhé. Các bạn có thể lấy thêm tiền thì mình nghĩ là không có vấn đề gì đâu. Mình thay đảm bảo cho khách hàng tại thời điểm đấy nó
sau về nó không phải sửa những cái vấn đề vặt vụn vặt nữa. Những cái kiểu phím hỏng này mà các bạn không không check cho nhé. Check cho thì một thời gian nữa thôi, cũng có thể là sau chỉ cần vài bữa các bạn sửa xong cái này thì khách hàng họ sẽ quay lại đây. Nên là cái thời điểm này mình tháo ra mình sẽ xử lý luôn, còn nó nhiều quá thì mình sẽ báo khách hàng nhé. Có khách hàng có thay thì em thay cho luôn để cho nó đáng sự cố, ví dụ cái này nó hết pin chẳng hạn thì mình sẽ báo khách hàng. Còn những cái nó đơn giản như phím thì mình thay luôn cho khách hàng. Này thì mình tính công vào cái xử lý thay tụ bảo vệ rồi, xử lý cho nó cơm nó bị sống ấy. Con này theo phán đoán của mình sống nhá, sống chỉ có do nó bị khi cắm vào nó bị reset lại đây. Sau khi nó xung điện là nó reset lại màn hình, nó trở về mặc định nấu tiết kiệm. Để tí nữa mình lắp vào mình sẽ chỉ cho các bạn. Các bạn không nên chọn chế độ nấu tiết kiệm nào. Đây mình xem check xem mình có sót cái phím nào không. Khi không sót rồi thì mình tiến hành thay đây. Đây là phím toàn phím mới nha các bạn nhé. Phím mình cắt ngắn chân để nhiều khi những cái sửa những cái nồi cốc mình nhét cho nó nhanh. Nhiều khi mình không nhấc hẳn chân ra, mình thay thế mình cắm nó dễ. Nhiều khi cắm dài lại phải cắt đi. Đấy, nhiều khi đi sửa nhé, đi sửa những cái này mà mình thấy những cái khác nó không ok thì mình cứ báo khách hàng thôi, chả vấn đề gì cả. Không có khách hàng là muốn vừa sửa cái này xong thôi được mấy bữa lại phải đi sửa cái khác đâu. Mình đo thì có mấy phím hỏng, mấy phím chưa hỏng, mà thực tế là nó vẫn còn bấm được ấy. Bấm được nhưng mà cái mức của nó có thành bình thường mình đo là nó thông mạch là nó kêu ấy, nhưng khi mình ấn này mình đo điện trở là nó có lỗi trở nhá. Phi phím nó có lỗi trở rồi thì là khi đó là nó dễ bị lỗi nhá. Lỗi phím thì nó cũng phải tùy vị trí phím mà nó sẽ gây ra cái bệnh khác nhau, nên là mình cứ thay mới thôi. Cái này thì chả các bạn có đi học thì ở trường lớp thì cũng chả ai bảo cái này cho mình đâu. Cái này là trong thực tế khi mình làm mình ngẫm ra mình trải nghiệm này. Nên là có những cái thì mình chỉ có thực tế mình làm mình trải nghiệm thì mình vẫn mới thấy đây. Nhiều khi các bạn cứ tiếc vài cái phím cho mình mất công mình đi dò đi làm cái khác rất là mất việc. Nên tại sao nhiều khi mình cứ thay cái gì chất lượng là mình thay vào, sau mình không phải đi làm lại những cái đó nhé. Đây, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 phím. Còn thực chất này đây nó có một cái phím nữa này, phím này không lắp nhé.
Phím này mình lắp vào thì cũng không bấm đến đâu. Phím đấy reset mà trên bo mạch của nó không hề có nút nhấn ở đấy nhé. Nó chỉ có ở trên đấy, trên mạch đây. Đây này, có một cái phím bấm này. Đây, phím này, phím reset đây các bạn ạ. Những cái đời sau này phím nó cắt hẳn bỏ rồi. Đây là khi mình nhìn đây, không có phím nhé, không hề có phím đâu. Phím đó thì như kiểu khi mình lỗi hay gì đó, mình chỉ cần tháo ra, mình reset, mình bấm cái này mình reset được cái khiển này. Đấy, hàn mấy cái phím này lười không bật cái quạt hút lên, ho rồi luôn rồi các bạn. Sau khi tay phím xong thì mình vệ sinh thôi, vệ sinh lại mạch sạch sẽ. Bật quạt hút lên mình vệ sinh đi. Cái việc vệ sinh này nó khá là quan trọng các bạn nhé. Nhiều trường hợp mình đã gặp này, khi mình vệ sinh đọc có thay phím này, bảo em thay phím xong rồi em lại test tự nhiên lồi nó bị H04 đấy ạ. E06. Đấy là chính là do các bạn không vệ sinh đi. Các bạn vệ sinh sạch sẽ đi thì lấy đâu có bị làm sao đâu. Nhiều khi mình làm mình không lười không vệ sinh thì nó nhanh thật đấy, nhanh hơn là khi rất nhiều luôn đấy. Nhưng mà mình thấy nó cũng thực ra cái công đấy mình làm nó kỹ một chút thì cũng không có vấn đề gì đâu. Một vài thao tác thì sau nó thành cái thói quen. Để mình sửa những cái nồi cao cấp hơn thì mình sẽ không mắc những cái lỗi sơ đẳng này. Nhiều khi mắc cái lỗi sơ đẳng là mình sẽ gây ra cái pan khá là nguy hiểm đối với những cái nồi có giá trị cao. Đây khi mình test lại nhé. Cái con này chạy IC 1913 này. Các bác nào nồi này bị E06 nhá, mà tụ không phòng nhá, mà bị lỗi E06 thì chạy IC này thì gửi qua em xử lý cho nhá. Nào mình vừa có điện thoại thì anh anh ấy hỏi xem là cái con la mắt ngọc nó bị sống cơm, thì mình phán đoán là khả năng nó lồi nó mới hết pin, nên là cái menu của mình nó lấu nó bị thay đổi, nên là cái mình cho nước nó cũng khác, nên là cơm nó bị sống đấy các bạn. Do mình đã quen một cái mức nước rồi nên là khi mình
thay đổi cái chế độ nấu mình lại vẫn cái quen cái lượng nước đấy, nên là nhiều khi gạo nó không đủ ngấm nước này, nên là cơm nó ăn nó cảm giác nó khác thôi. Đây con này xem nào, mình sẽ xem cái đường cảm biến nó ở đâu nhá. Đây cảm biến nó ở chỗ này, và xem trên nắp nó có cảm biến không. Mình sẽ can thiệp nhá, can thiệp cho cơm nó chín hơn nha các bạn nhé. Thang đo 200k này, đây nó sẽ có cảm biến đáy nồi này, nồi Fuji 58k ở nhiệt độ khoảng 21 độ C này. Còn bình thường nó chỉ tầm 40 50k này, mình có thể thay 50k được nha. Đây trên khiển này, cái cảm biến trên lắp nồi này 36k này. Còn lắp nồi 36k này thì mình sẽ tăng cái giấc trở lên nhé các bạn nhé. Tăng thì mình có nhiều kiểu tăng. Mình đây mình dò xem nào. Đây một đường cảm biến này. Đây 2 chân này. 2 chân cảm biến này. Còn đây hai chân, 2 cái sợi dây ủ đấy các bạn. Ủ lắp đấy. Đây là 2 cái sợi ở ngoài này, ủ lắp này. Đấy, thế nào bây giờ mình can thiệp vào nhá. Can thiệp vào mình sẽ nối một con trở trên cái ủ lắp nhá. Ủ lắp thì mình tăng lên trở một chút đấy. Tăng con trở chỉ tầm 200-300 thôi, là cái nhiệt của nồi nó sẽ lên rất là nhiều rồi nhá các bạn nhé. Các bạn không nên tăng nhiều quá nhé. Để đảm bảo mạch nó còn đẹp này, mình sẽ can thiệp ngay ở cái chân con cảm biến này. Mình sẽ trích một đoạn này. Trích một đoạn ra, mình thay một con trở vào đây. Nối tiếp một con trở vào cái cảm biến nắp nồi nhé. Mình sẽ can thiệp vào cái cảm biến nắp nồi, nó sẽ ảnh hưởng nhiều hơn. Cái do là cái nồi này nó cũng bị bong chóc cái phần đáy rồi, nên là nồi cơm nấu chắc chắn nó sẽ có một lượng cháy nha các bạn nhé. Nên là mình tăng một chút cái trở phần lắp nồi, hay là mình nối vào đáy nồi cũng ok nha các bạn nhé. Đây là mình có cái cách can thiệp, là mình có thể can thiệp vào cái phần cảm biến đáy nồi. Còn đây mình can thiệp vào cái phần cảm biến lắp nồi nhé. Phần cảm biến lắp nồi này mình chỉ sẽ tăng trở một chút. Tại sao mình tăng trở lắp nồi? Các bạn hiểu đơn giản là nó sẽ hiểu rằng ở trên cái phần trên của nồi ấy, chưa đủ nhiệt độ nhé, là nồi nó sẽ ra nhiệt nhiều hơn. Và cái lượng nhiệt nó sẽ cao hơn là khi mình tăng cái trở đáy nồi đi. Trở đáy nồi thì mình tăng thì nó sẽ không ảnh hưởng nhiều đâu.
Đây là mạch sau khi mình đã nối tiếp một con trở nhé. Đây các bạn nhìn này. Đấy. Nối tiếp một con trở 300 ohm ở đây. Vào cái cảm biến trên nắp vùng nhé. Và giờ mình sẽ cho vào mình test. Mình sẽ chọn đi nấu cơm nha các bạn nhé. Chọn chế độ nấu lại chế độ cơm trắng. Và mình test đây. Các bạn yên tâm là khi đã can thiệp này là nó sẽ ok đấy các bạn ạ. Bạn nào mà làm theo mà được thì cơm nó chín già ngon hơn thì quay lại like cho mình nhé. Trước đây thì có khi là nhiều khi mình quen với cái kiểu can thiệp vào đáy nồi đấy, cảm biến đáy nồi nhé. Giờ mình sẽ biết thêm một cái hình thức nữa là can thiệp vào cảm biến lắp vùng nhé. Vì nấu những cái nồi cao tần này thường là nó nấu với ở cái dạng 3D nhé các bạn nhé. Nên là cơm nó sẽ rất là ngon. Mình cứ test lại là nấu cơm chọn gạo trắng chuẩn là cơm nó sẽ ngon này. Dòng chuẩn 10A. Dòng mà nó có vấn đề thấp thì là cơm nó sẽ sống nhé. Các bạn nên cho cái miếng này vào nhé. Đừng nên bỏ đi. Còn không có thì mình không có thì phải chịu thôi. Còn zin nó có thì mình cứ cho vào. Không mất đi đâu cả. Này nó ở bên này mà mình tháo ra, mình phải chỉnh lại rồi. Bây giờ mình lắp vào nhé. Lắp vào mình sẽ test nấu bình thường. Xong là các bạn test cơm nhé. Test cơm xong thì là sẽ kết luận được chuẩn nhất nhé. Mình bắt tạm đây. Nó xấu cơm thì mình phải điều chỉnh lại. Mà khả năng là theo kinh nghiệm của mình thì nó sẽ ok thôi. Này chọn lên nó sẽ bị bắt đòi chỉnh lại giờ này. Đây nhá. Các bạn đang thấy này, cái chế độ này là gọi là chế độ nấu sinh thái này. Hay được còn gọi là nấu tiết kiệm đấy. Nó đang ở mũi tên này. Các bạn nấu là sẽ hay bị sống cơm đó nhá. Nên các bạn bỏ qua cái chế độ này. Và mình bấm menu rồi. Chuyển sang cái chế độ cơm trắng này. Và mình nấu nhá. Khi đó cơm nó sẽ chín ngon hơn nhá. Còn không các bạn chuyển sang một chế độ khác này. Nấu 74 phút này. Nấu thời gian dài thì cơm nó sẽ mềm và ngon hơn. Cái này sau mình sẽ đi thử, mình sẽ chọn chế độ cơm trắng này. Và mình đã can thiệp rồi nên là khả năng cơm sống sẽ là không có nhé. Cái video này mình xử lý màn hình này, tay phím này, thay cái tủ bảo vệ này. Và can thiệp một chút vào đường cảm biến nhé. Thì con này mà cơm mà sống, cơm mà không chín ấy thì mình sẽ quay video, mình up cái video ở dưới cái video của cái nồi này nhá. Còn không các bạn cứ làm theo mình nha, là ok nhé các bạn nhé. Mình sẽ kết thúc video tại đây nhé. Cảm ơn các bạn đã xem nhé.